kiếm đạo vô biên, kiếm chiêu biến hóa vô tận, có một số kiếm chiêu mang phong thái nho nhã, một số kiếm chiêu hung ác, tàn bạo, nhưng dù là kiếm chiêu nào thế đã ra thì phải tận. Nhưng có một kiếm và một chiêu kỳ quái nhất thế gian, chiêu đã phát ra mà 20 năm vẫn chưa tận. Chiêu kiếm 20 năm chưa tận được lưu trong băng động u ám này. Băng động quanh năm tích tuyết, bên trong có 12 cây cột đứng sừng sững. Trên mỗi cây cột có khắc một con giáp, nhưng không theo thứ tự, nếu nhìn vào cách bố trí rõ ràng là thế trận quỷ quyệt. Trên mỗi cây cột của chiến trận đều cắm vô số kiếm sắc nhọn. Cột bị kiếm phá hủy tựa như sắp ngã đổ, nhưng dưới mỗi cây đều có một người cố chống đỡ. Đã trải qua 20 năm những người này đều bị đông cứng. 12 người toàn là cao thủ, trong đó có Vô Song Thành chủ động Cô Nhất Phương. Độc Cô Nhất Phương, ông ta không phải đã bị Nhiếp Phong chém đầu rồi sao? Trong chiến trận đếm có 1008 thanh kiếm, tất cả đều cắm sâu vào các cột, chỉ có một kiếm bị đông cứng giữa chừng không. Kỳ lạ là một vòng ngọc được chả tinh tế chỏng đúng vào mũi kiếm này. Nhưng thế vẫn chưa đủ lạ, càng lạ hơn là một cây cột mà mũi kiếm chĩa vào có thân người bị bọc bên trong, nhưng là ai? Trong đoạn băng còn có một người đang ngồi tĩnh tọa, trông cực kỳ bất phàm. Nhưng người này lại nhìn chăm chăm vào thanh kiếm trên, không ánh mắt kinh ngạc như không tin vào mắt mình. Bên cạnh lão nhân có một thiếu nữ thần bí. Thiếu nữ này không bị đóng băng, cô ta có thể đi lại. Chỉ sau trùng trùng băng tuyết, tận phía trên thêm có một động nhỏ. Thiếu nữ bước lên bậc thềm, đặt đồ mang tới bên ngoài cửa động. Trong động lập tức có một bàn tay trông như tay xác chết khô nhanh như chớp lấy thức ăn vào động. Kỳ nhân, Nguyệt kiếm, kỳ trận, thậm chí cả thời gian cũng bị đóng băng ở nơi này. Nếu ai không rõ chân tướng ắt sẽ không ai tin thiếu nữ này. Cô ta làm như chẳng có chuyện gì, lặng lẽ bước đi. Lại nói về chuyện Sở Sở bị kiếm thần làm nhục, gieo mình xuống vực tự vẫn, Bộ Kinh Vân lao theo bắt lấy. Bỗng đầu có một chùm dây leo được ném tới. Bộ Kinh Vân nhìn thấy sợi dây vội vàng bắt lấy. Người nắm đầu dây kia là Nhiếp Phong, khi dây được Bộ Kinh Vân bắt lấy, anh ta lập tức vận kình. Hai người được kéo lên khỏi vực thẳm. Mặt đất dưới chân Nhiếp Phong bị kình lực ấn mạnh suýt vỡ. Nhiếp Phong đang lúc trượt ngã bỗng bộc phát chân khí. Anh ta đạp vào những hòn đá đang rơi mà lên. Phong sư đệ, đệ đúng là cứu tinh của ta. Vân sư huynh cứu hay không cứu còn tùy thuộc vào bản thân huynh. Sở Sở lúc nãy rơi xuống vực đã bắt đầu ngắt đi nhưng vẫn còn ôm chặt Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân nhìn Sở Sở đăm đăm, trên mặt không giấu được sự hối tiếc. Thật tội nghiệp, không biết sau này cô ta sẽ sống ra sao nữa. Ta nhất định sẽ chăm sóc cô ấy. Bộ Kinh Văn từ sau khi Khổng Tử chết luôn lạnh lùng vô tình, này Nhiếp Phong nghe được lời này không cầm được vui mừng. Lãnh Yên, ta có một việc nhờ cô. Bộ Kinh Vân trước giờ không tỏ ra là chủ nhân, lúc này lại muốn ra lệnh. Lãnh Yên mừng rỡ quỳ xuống ngay. Chủ nhân có chi căn dặn, Lãnh Yên sẽ làm thỏa đáng. Tây Hồ Hàng Châu có thôn Bộ gia, cô đưa Sở Sở đến đó trước, đợi tôi làm xong việc sẽ đến đó tìm hai người. Chủ nhân còn muốn đi tìm Vô Danh. Vân sư huynh chuyển báo với Vô Danh cứ để đệ làm thay, huynh cứ tạm ở lại đây. Không được, ta có tội về chuyện thay đổi tâm tính của kiếm thần, huống chi Vô Danh có ơn với ta muốn làm rõ chuyện giữa sư đồ họ. Chủ nhân nhất định phải về đó. Sở Sở đợi chủ nhân. Sở Sở nàng yên tâm, làm xong chuyện cuối cùng này ta sẽ cùng nàng không màng thế sự. Bên trong Trung Hoa Các, Vô Danh nghe tin Long Vương bị thương lập tức chạy ra. Chỉ thấy các nguyên lão đang hết sức trị thương cho Long Vương. Nhưng khí tiềm trong người Long Vương vẫn không bị đẩy ra. Hoa Ngọc Nam và trưởng quỷ phụ trách canh phòng cũng vội tham gia lao vào trị thương. Có thêm sức của hai người, khi tím loáng thoáng thoát ra từ đỉnh đầu của Long Vương. Ô, hình hung cang khí. Các vị, hôm nay Trung Hoa Các có chuyện, đề phòng chuyện bất trắc, xin các vị mau rời khỏi đây. Đang lúc nói, một vị khách hít phải khí tím nôn ói tại chỗ. Thầy phải đầy độc cho Long Vương, thần nhi con hãy đi đóng cửa lại hộ pháp cho thầy. Khí trầm bách hội, thần tụ cơ quan, tôi ôn khí hòa làm một bức độc ra 7 lỗ hỏa huyệt. Người biết ta đã tới,
tình hình cấp bách vậy mà chẳng màng đến, chỉ lo trị thương cho nô bộc. Chả trách chủ đối xử với nô bộc như thế, đương nhiên chúng một dạ trung thành. Kiếm thần thấy Phá Quân tới liền ra cản trước mặt. Cũng to gan qua cỡ, dám cản Đường sư bá ư? Người có được trung bộc, lại có được ái đồ, người thật khiến kẻ làm sư huynh này phải đố kỵ. Ông chủ, là ai thế? Sư huynh ta, hắn đến kiếm chuyện với ta nhưng không đánh lén ta đâu, mọi người đừng phân tâm. Vâng. Tiếng vâng vừa xuất ra, rượu của Phá Quân bắn xạ ào ào vào người Vô Danh. Nhưng khi đến gần còn một khoảng thì bị bức tường khí hùng hậu của Vô Danh ngăn lại, không một giọt nào vào được. Nội lực thâm hậu quá, tiểu sư đệ mấy năm nay ngươi tiến bộ không ít đó. Trung Hoa các này cũng có dáng dấp lắm, xem ra cũng bỏ ra không ít tâm trí. Thật đúng là một nơi tốt để an dưỡng. Nhưng ta là địch của ngươi, ta thích nhất là nhìn thấy kẻ địch của ta không trốn an cư. Trung Hoa các này càng nhìn càng khó ưa, để ta phá hủy nó. Hả? Tập trung tinh thần đừng để địch quấy nhiễu, nếu không mọi nhiêu whip công sức trước giờ đều hóa hư vô. Các nguyên lão này đã định cư bám rễ ở Trung Hoa các mấy mươi năm, nay nhìn thấy Phá Quân phá hoại thì tâm thần bị rối loạn, chân khí tức thời chảy ngược. Vô Danh biết họ không cầm cự lâu được nữa, không khéo bị tẩu hỏa nhập ma mà chết, ông ta vội vàng vận công lực đến đỉnh điểm đẩy mạnh vào người Long Vương. Nội kình mạnh chưa từng thấy này, bức khí tím từ lục phủ ngũ tạng thoát ra ngoài. Vô Danh còn cho khí tụ xung quanh người Long Vương, đẩy đám người nguyên lão ra, tránh cho họ bị lộn ngược chân khí. Các nguyên lão bị đẩy văng ra nhưng do bị Phá Quân quấy nhiễu nên tâm mạch đã đại loạn, trọng thương thổ huyết. Đa tạ các vị xả thân ứng cứu. Dám to gan phá hoại nơi an cư của bọn ta thề giết ngươi. Các nguyên lão tuy đã trọng thương nhưng vẫn nén nhịn xông lên vây lấy Phá Quân. Hay lắm, lũ các ngươi đã già cả rồi, để ta tỏ lòng từ bi đưa các ngươi một đoạn. Phá Quân tung bạo chưởng ra thì đúng đó có một luồng nội lực mạnh mẽ tiếp lấy chưởng của Phá Quân. Các nguyên lão vốn đã bị thương nặng, cơ thể suy nhược chịu không nổi chấn lực của hai luồng kình lực nên bị văng bật đi. Người đã tổn hao không ít nội lực cứu Long Vương lúc này không phải là đối thủ của ta đâu. Phá Quân, ta đã ẩn cư nhiều năm nay, không màng thế sự. Thắng thua với ta không còn quan trọng, chuyện của hai ta coi như bỏ qua đi. Bỏ qua, chuyện của ngươi và ta phải phân thắng thua mới chấm dứt được. Đây là số mệnh, ngươi tránh không được đâu. Vậy thì ta chịu thua. Được, nếu chịu thua thì chịu chết đi. Quyền của Phá Quân lao tới, Vô Danh lấy chưởng gạt qua. Vô Danh, người quá biết tính khí của ta, việc ta đã thề thì khó lòng dứt bỏ. Nếu ngươi không chiến không chỉ ngươi phải chết mà đám người Lâu La ở nơi này cũng phải chết theo. Chuyện 20 năm trước Phá Quân không những chưa quên mà tâm địa cuồng chiến càng tăng thêm. Đúng vậy, là kẻ địch của Phá Quân thì chỉ có cách nghênh chiến chứ không thể nào lẩn tránh. Được. Trên bình nguyên mênh mông có 5 con tuấn mã đang buông vó, dẫn trước phía xa là Vô Danh và Phá Quân. Hai người đang tiến về sư môn để quyết chiến với nhau, rốt cuộc Vô Danh thuộc môn phái nào? Vô Danh trên đường đi không nói lời nào. Còn Phá Quân đảo mắt nhìn khắp nơi. Đúng lúc đó có một bầy nhạn bay về phía nam. Đá trong tay Phá Quân ném tới tấp. Thủ kình lợi hại, Phá Quân khiến bầy nhạn hàng ngũ tan tác. Toàn bộ số nhạn rơi xuống hết, Phá Quân nhìn thấy mừng rỡ. Đây là một trong các trò Phá Quân tự tìm lạc thú trên suốt quãng đường tẻ nhạt. Ngoài ra Phá Quân còn liên tục khiêu khích Vô Danh. Ngươi biết không, nhằm kẻ nào đối địch với ta cuối cùng đều phải chết. Vô Danh chẳng thèm đếm xỉa bởi kiến giải của hai người hoàn toàn không giống nhau. Cũng giống như người cướp đi người con gái ta yêu nhất thì ta cũng đoạt lấy người ngươi yêu nhất. Trước giờ Vô Danh dửng dưng trước tất cả lời khiêu khích của Phá Quân nhưng lần này bỗng giật mình. Người con gái Phá Quân yêu chính là thê tử của Vô Danh. Lúc này Phá Quân thấy Vô Danh phản ứng thì đắc chí lắm. Vô Danh, ngươi có biết thê tử của ngươi vì sao mà chết không? Hai mắt Vô Danh tựa như có lửa nhìn chằm chằm vào Phá Quân. Vô Danh thời trai trẻ cũng tính khí nóng nảy, nhưng sau khi thoái ẩn chẳng còn màng giao chiến nữa. Phá Quân giờ này thấy Vô Danh nổi giận thì hứng thú lắm.
Ha ha, có lửa như vậy thì mới lý thú. Thê tử ta vì trúng độc mà chết, độc căn không lần ra được. Không sai, loại độc này ta cất công đoạt ở Đông Doanh Độc Nhãn về, thê tử ngươi chết thật không uổng. Vô Danh nghe xong thần tâm chấn động, con ngựa dường như cảm giác được lập tức chồm chân không đi nữa. Trước giờ Vô Danh không thể tìm ra hung thủ hại vợ mình, không ngờ kẻ đó lại là Phá Quân. Năm đó ta giết cô ta xong thì tới Đông Doanh chiêm nghiệm sát Phá Lang, bây giờ đã có thành tựu. Người có giỏi thì trả thù cho cô ta đi ha ha. Con ngựa Vô Danh cưỡi tựa biết được sự phẫn nộ của Vô Danh nên tung vó truy cản. Phá Quân càng tỏ ra mừng rỡ hơn, vội thúc ngựa lao nhanh thêm. Nhưng không được nửa dặm, ngựa của Phá Quân kiệt sức ngã quỵ tại chỗ. Vô Danh đã vượt qua mặt. Xúc sinh chết đi cho ta. Phía sau vẫn còn có 3 con ngựa bám theo. Ngồi trên ngựa là Kiếm Thần và 2 nô bộc của Phá Quân. 3 người bị Phá Quân và Vô Danh bỏ lại khá xa, giờ chỉ biết lần theo dấu vết chân ngựa mà đi. Kiếm Thần, chuyện chủ nhân viết trong Cẩm Nang cậu làm xong chưa? Kiếm Thần im lặng một cách đáng sợ. Thần sắc cực kỳ khó coi. Cả chuyện đó cũng dám làm, xem ra từ khi cậu trúng xả tâm ấn nội tâm càng ngày càng đen. Này cậu muốn sao, đừng quá nghiêm túc như thế, nói chơi thôi mà. Ta muốn xem tim ngươi đen hay tim ta đen. Kiếm Thần vừa ra tay đã giết chết Kinh Dương, Đà La nhìn thấy kinh hãi. Được thể Kiếm Thần lao ngay tới chỗ Đà La. Thế tới quá gấp, Đà La trung chiêu tại chỗ. Kiếm Thần, ngươi điên rồi sao, rốt cuộc ngươi muốn gì? Vừa chạm xuống đất đã thấy Kiếm Thần đứng ngay phía sau. Các người buộc ta làm điều ta không muốn làm. Ha ha, ta chỉ làm theo lệnh mà thôi. Huống chi ngươi đã làm không ít chuyện xấu, chỉ cần nghe lệnh chủ nhân chuyện sai cũng thành đúng. Câm đi, ta hỏi ngươi, độc xả tâm ấn làm sao giải được? Xả tâm ấn là độc dược tự chế của chủ nhân, bọn ta lần đầu mới gặp chẳng hề biết. Lòng ta đau đớn không tự kiềm chế được, xem ra chỉ có cách giết ngươi mới dẫn được sát ý. Giết bọn ta cũng đồng nghĩa với phản bội chủ nhân, ông ta tuyệt đối không tha cho ngươi. Hai người đi theo Phá Quân cũng chỉ là học lén võ công của hắn, mục đích không phải là để chiến thắng hắn sao? Do vậy đối với hắn, hai người chết cũng không có gì đáng tiếc. Đối với hắn ta, hai người chỉ là con rối, trong mắt Phá Quân chẳng hề có bất cứ ai, hắn ta chỉ biết một mình hắn thôi. Chết đi! Xả tâm ấn thực ra do Phá Quân lạm sát tích lũy sát tâm mà luyện thành. Phá Quân muốn Kiếm Thần biến tâm nên mới dùng chiêu này. Người trúng xả tâm ấn trước ngực sẽ có dấu bàn tay đen, cơn đau từ từ tấn công vào tâm, khống chế người đó đi vào sát đạo, chỉ khi nào bỏ tâm mới thôi. Kiếm Thần chúng phải chiêu này nên đã làm nhiều chuyện không thể cứu vãn. Trở về Trung Hoa Các thấy Vô Danh, anh ta vô cùng cắn rứt. Chết, không sai, Kiếm Thần từng muốn chết, bản thân anh ta trở nên nông nổi như thế này tất cả đều do Phá Quân. Dù chết cũng phải có ý nghĩa, anh ta đã quyết định như vậy. Ta tuyệt đối không tin ngươi. Phong Vân đang báo tin cho đám nguyên lão trong Trung Hoa Các biết. Các vị, chúng tôi lặn lội đến đây chỉ để báo tin này, này Phá Quân, Vô Danh và Kiếm Thần đã đi, e rằng trong đó có mưu toan. Không thể nào, bọn ta nhìn thấy Kiếm Thần không lớn, bản chất cậu ta hiền lương dứt khoát, không thể có chuyện này. Đương nhiên, Kiếm Thần từ nhỏ đã được ông chủ một tay giáo dưỡng, sao có thể gây chuyện bất lợi cho ông ấy được. Nhưng tôi cho rằng thà tin còn hơn không tin. Khỏi cần lo, chủ nhân võ công cái thêm nguy nan nào cũng vượt qua được. Tin hay không tin cũng được, tôi chỉ muốn biết họ quyết đấu ở đâu, chắn ta sẽ đích thân đến đó một chuyến. Không thể nào đâu. Tôi tin lời bọn họ. Người nói chính là Long Vương, ông ta ở lại Trung Hoa Các để trị thương. Phá Quân từ nhỏ đã ôm hận chủ nhân, một loạt hành động vừa rồi đủ cho thấy hắn có âm mưu sâu xa với chủ nhân. Dù các vị không tin Kiếm Thần bị Phá Quân khống chế, cũng không nên đánh giá thấp con người này. Các vị từng gặp Phá Quân cũng thấy hắn mưu ma trước quỷ đến chừng nào. Không sai, tôi để ý từ khi Kiếm Thần về đây ánh mắt có gì đó lạ. Lời hai vị thiếu hiệp này cũng không thể là không có khả năng. Lời càn khôn bất tịnh thốt ra khiến ai nấy đều giật mình.
Chúng ta lúc này ai nấy cũng mệt mỏi, muốn giúp chủ nhân cũng lực bất tòng tâm. Bây giờ chỉ còn biết thông báo Phụng Vũ đến giúp chủ nhân một tay. Từng nói khi có chuyện cứ bắn tên này đi. Bắn qua nơi nào? Đám người này công lực chưa khôi phục, chuyện kéo cung chỉ còn nhờ vào Phong Vân. Long Vương từng giao chiến với Bộ Kinh Vân nên biết thực lực của anh ta, còn Nhiếp Phong thì chưa, nên nhân dịp này muốn thử sức Nhiếp Phong. Được phó thác, Nhiếp Phong lập tức dốc toàn lực dương cung. Tuổi trẻ mà có công lực thâm hậu như vậy đúng là anh hùng xuất thiếu niên. Công lực của Phong sư đệ vẫn không ngừng tiến bộ. Long Vương thấy Nhiếp Phong đến hoàn toàn không liên quan đến chuyện này nên cũng bớt hoài nghi. Mắt thấy thiếu niên anh hùng, Long Vương cũng được an ủi. Mũi tên đi được một hồi thì hết lực, đầu mũi tên nổ ra một mũi tên khác bắn tiếp đi. Thế là mũi tên này nối tiếp mũi tên kia. Mũi tên giống như phụng hoàng lửa bay vượt thiên lý. Lúc này Vô Danh đang dừng chân nghỉ ngơi trước một cửa động, Phá Quân cũng từ từ xuất hiện. Chúng ta cuối cùng cũng có thể tái quyết một trận tử chiến rồi. Mũi tên lướt đi, một người cảm nhận được tiếng gió từ mũi tên này. Long Tụ đang chẻ củi cũng cảm thấy bất thường. Còn khóc dữ quá mà sao Phụng Vũ không dỗ vậy kìa. Phụng Vũ nàng đi đâu đó? Chỉ thấy đứa bé mà Phụng Vũ yêu thương nhất đang khóc ngất mà chẳng ai dỗ dành. Trong lòng anh ta cảm thấy có điều chẳng lành. Năm xưa khi lấy Phụng Vũ anh ta đã liệu trước có ngày này không dè ngày này đã tới. Miếu thổ địa ngoài thôn. Phụng Vũ từng chôn một xương gỗ ở nơi này, bây giờ cô ta đào nó lên. Hai ta từng hứa với nhau không màng chuyện giang hồ, chỉ mong được bình an nuôi nấng Long Nhi thành người. Không lẽ nàng đã quên lời thề lúc đầu? Phụng Vũ không trả lời, yên lặng mở dương. Cạch một tiếng như là câu trả lời tuyệt tình. Long Tụ vì yêu Phụng Vũ mà xa lánh giang hồ, lúc này thấy cô bỏ đi thì lòng đau như ai xé. Trong dương là bộ cung tên nổi tiếng giang hồ của Phụng Vũ. Tại sao nàng muốn đi? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Phụng Vũ yên lặng không nói. Lão tổ Khoái Y Môn là kẻ thù của Vô Danh nên từ sau khi lấy Long Tụ cô ta ém nhẹm thân phận của mình. Phải chăng nàng có người đàn ông khác? Thực ra chuyện Phụng Vũ thường lén ra mộ vợ Vô Danh đã khiến Long Tụ nghi ngờ cô ta có ý hai lòng. Được, nàng cứ việc đi nhưng sau này thì đừng quay về nữa. Phụng Vũ không hề quay đầu lại, cô ta biết người có thể khiến Vô Danh lâm vào hiểm cảnh nhất định không đơn giản, bản thân cô ta chưa chắc có cơ hội quay về. Long Tụ tay ôm con trong lòng đau xót. Chuyện của Phụng Vũ lúc này có nhiều người đàm tiếu nhưng anh ta đều bỏ ngoài tai. Bởi vì được ở cùng Phụng Vũ thì anh không màng chuyện khác nữa. Nhưng Phụng Vũ võ công đích thực lợi hại hơn anh ta, cũng không rõ xuất xứ từ môn phái nào. Anh ta không nghĩ đến kết quả này, không dè nó đã xảy ra. Phụng Vũ đi rồi, Long Tụ cảm thấy trống rỗng, đường đường là thân nam tử mà lệ đổ thành hàng. Không ngờ cô tới nhanh như vậy. Đã xảy ra chuyện gì cho chủ nhân? Long Vương đem hết mọi việc kể lại một lượt. Kiếm thần đã có vấn đề, tôi lập tức đến Kiếm Tông Đường hỗ trợ chủ nhân. Được, tôi và cô cùng đi. Không được, tôi phải đi nhanh cho kịp. Tin rằng chuyện này tôi có thể giúp chủ nhân bình an thoát hiểm, người theo có thể làm hỏng việc. Huynh nghĩ cách tìm Quỷ Hổ đi. Đúng, trong ba người chúng ta khinh công của cô giỏi nhất, nếu tôi đi sẽ làm vướng chân cô. Tôi sẽ phái đệ tử đi tìm Quỷ Hổ, chủ nhân trông cậy vào cô. Được. Phụng Vũ mượn thân cây làm sức bật người hóa thành mũi tên bắn đi. Thân hình cô ta lao đi trông như một con phụng hoàng đang sải cánh. Không biết được giữa Nhiếp Phong và cô ta, khinh công ai giỏi hơn ai. Không chỉ có Phụng Vũ, Nhiếp Phong và Bộ Kinh Vân cũng đã đi tiếp ứng Vô Danh từ sớm. Lúc này Vô Danh và Phá Quân đã đến nơi quyết chiến. Băng tuyết bị trường tác động nứt đổ rơi xuống để lộ ra hai chữ Kiếm Tông. Vô Danh trước giờ được gọi là thần thoại võ lâm, ai ngờ môn phái mà ông xuất thân chẳng từng có tiếng tăm gì cả. Vô Danh, sư phụ, tại sao không thể nói với người ngoài chúng ta bắt nguồn từ môn phái nào? Kiếm Tuệ, tôn chỉ Kiếm Tông phái chúng ta là lấy kiếm tự tâm cầu đạo, đưa kiếm đạo phất dương quang đại, tuyệt không mong đệ tử lấy kiếm ra tranh giành đoạt lợi.
Sư tổ bổn môn là người khai sáng chiêu thức kiếm đầu tiên trên thế gian, từ chiêu kiếm này diễn sinh ra vô số kiếm pháp mà hình thành nhiều phái khác nhau. Nên kiếm hệ thực ra là Vạn Kiếm Chi Tông, chỉ cần họ phát dương kiếm đại là được, chứ cái danh kiếm tông không đáng nhắc tới. Con hiểu rồi chứ? Lúc ấy Vô Danh chỉ mới 18 tuổi đã học hết kiếm thức, đang định rời sư môn hành tẩu giang hồ. Còn nhập môn 8 năm mà đã ngộ được kiếm, lại còn sáng tạo ra mạc danh kiếm pháp, đúng là hiếm có. Sư phụ con đã về rồi đây. Ngay lúc này người bị đóng băng trong động nhỏ bỗng hét to. Nghịch tử, hai đứa chúng bay cuối cùng đã chịu về rồi sao? He, lão già ấy vẫn chưa chết, xem ra còn đủ hơi sức lắm. Muốn đánh thì đánh kéo dài suốt 20 năm, ta đợi hết nổi rồi. Vô Danh lẳng lặng đảo mắt nhìn xung quanh không cầm lòng. Nhớ lại cuộc chiến kinh tâm động phách của 20 năm trước. Danh huynh, hôm nay huynh đã đánh bại kiếm thánh, bước lên là thiên hạ đệ nhất, sớm được như mong ước, sao lại sầu muộn như vậy? Chính bởi vượt qua kiếm thánh mà càng phiền về kiếm đồ của mình. Mọi kiếm đều bạn dưới tay huynh, theo muội chỉ còn tự khiêu chiến chính mình. Nhưng hôm nay khi quyết đấu với kiếm thánh, ta đã dốc hết sức, chứng tỏ nửa năm nay ta chẳng có tiến bộ gì. Huynh mới 20 tuổi mà có thành tựu thế này, hà tất phải cưỡng cầu. Không sai, bởi ta mới 22 tuổi mà đã đạt đến đỉnh cao kiếm thuật, ta không cam tâm. Bỏ đi, dù gì chẳng có kiếm pháp nào vừa sức huynh. Có, trên thế gian có bộ tiếng pháp chí cao vô thượng. Chiêu kiếm này thực ra do sư tổ ta sáng tạo ra. Chỉ cần học được chiêu này ta có thể bước lên tầng nữa. Sư phụ con vạn dặm từ xa trở về, mong sư phụ truyền cho con tuyệt học của bổn môn thiên hạ đệ nhất kiếm, Vạn Kiếm Quy Tông. Con thật sự muốn học Vạn Kiếm Quy Tông. Dạ. Nhưng sư tổ di huấn Vạn Kiếm Quy Tông chỉ truyền cho đệ tử mạnh nhất 4 môn. Sư phụ đệ tử ra ngoài mấy năm, trước kẹp 10 đại môn phái, sau đó còn đánh bại kiếm thánh cử thế vô song. Con tự tin mình là người mạnh nhất bổn môn. Con có khả năng là người mạnh nhất, chứ không chắc là người mạnh nhất, vì bổn môn còn có một Phá Quân. Phá Quân là con của sư phụ, ông ấy muốn làm khó mình. Chỉ cần đánh bại Phá Quân con có thể học Vạn Kiếm Quy Tông. Phá Quân vẫn đang bế quan, tháng sau mới xuất quan, lúc đó con phân cao thấp đi. Được, vậy đệ tử chỉ còn cách lãnh giáo sư huynh. Kiếm tuệ tinh thông kiếm pháp, nhưng thực lực chưa phải là mạnh nhất, nên sư phụ ông ta là kiếm tôn chưa truyền Vạn Kiếm Quy Tông, nên chỉ đành gửi gắm tâm nguyện vào con trai. Danh huynh, Phá Quân người này tâm địa độc ác, huynh thật sự muốn tỉ thí với y sao? Phá Quân có được chân truyền của sư phụ là kẻ địch trên kiếm đồ của ta. Cuộc chiến này ta buộc phải nắm bắt cơ hội, nhất định phải thắng. Nhưng muội biết huynh cũng nhân cơ hội này trả thù cho Thần Phong sư huynh. Ta hầu như cái gì cũng không giấu được muội. Thần Phong sư huynh là người hành hiệp trượng nghĩa, từ khi ta nhập môn luôn được huynh ấy quan tâm, ta kính huynh ấy như anh ruột. Một lần nọ Phá Quân mượn cớ tỉ thí giữa đồng môn, ra tay độc ác giết sư huynh Thần Phong. Do ta và huynh ấy luôn ngăn cản Phá Quân làm chuyện xấu nên hắn ta ôm hận. Sau đó Phá Quân bị sư phụ phạt bế quan 4 năm, nhưng ta cho rằng như thế vẫn không đủ, trận chiến này ta buộc máu trả bằng máu. Thời gian 1 tháng trôi qua thật nhanh. Trong 1 tháng này, thê tử vì lo lắng cho ta mà héo hắt đi nhiều. Ta không ngừng cầu tiến làm nàng lo lắng, làm vợ một kiếm thủ khổ sở khôn xiết. Nơi ta và Phá Quân quyết đấu do sư phụ chọn lựa là nơi sư Túc Công kiếm hoàng bị giam. Nghe nói sư Túc Công xuất thân hoàng tộc, nhưng từ nhỏ say mê kiếm đạo, cuối cùng từ bỏ tước vị gia nhập kiếm tông, chuyên tâm học kiếm. Một người có thể từ bỏ tất cả đáng được tôn trọng, nhưng có người sau lưng gọi ông ấy là kiếm si. Kiếm pháp của Kiếm Hoàng mang phong thái rất vương giả, thậm chí có thể gọi là kiếm trung chi long, nhưng so với kiếm vô thượng của sư huynh Kiếm Tôn thì ông ta còn thua kém một bậc. Thế là chức vị trưởng môn Kiếm Tông và Vạn Kiếm Quy Tông đương nhiên thuộc về Kiếm Tôn. Kiếm Hoàng vốn không ham chức vị trưởng môn, nhưng xem Vạn Kiếm Quy Tông là mong ước của ông ta. Cuối cùng có một đêm Kiếm Hoàng nhịn không được lén đi trộm bí kíp. Ai dè bị bại lộ. Kiếm Hoàng biết đã phạm luật,
Kiếm Tôn hạ lệnh nhốt ông ta trong hang băng để hối cải suốt đời. Nhưng thấy được tuyệt thế kỳ chiêu, Kiếm Hoàng không hề hối hận, ngược lại ông ta còn luyện tập và kiếm quy tông trong đồng. Còn Kiếm Tôn sau khi biết mình không còn sống bao lâu mà trong số đệ tử không ai đủ thực lực luyện vạn kiếm quy tông, nên trước lúc lâm chung chỉ còn cách giao bí kíp cho Kiếm Hoàng. Chỉ cần sau này có đệ tử mạnh nhất xuất hiện, Kiếm Hoàng ra bí kíp ra, ông ta sẽ được phóng thích. Bây giờ trước mặt ta là 12 cây cột cao sừng sững, mỗi cột tượng trưng cho một con giáp. Ta nhớ rõ sư phụ từng dạy tiên pháp cho Phá Quân ở đây, quyết chiến ở nơi này Phá Quân tuyệt đối có được địa lợi. Phụ mẫu trong thiên hạ đều vọng từ thành long, dù là sư phụ luyện kiếm một đời cũng khó tránh khỏi tư tình. Trong thời gian 1 tháng sư phụ cũng cho mời 12 cao thủ làm chứng. Trong số đó có Vô Song Đường chủ động Cô Nhất Phương. Ta không ngờ ông ta cũng là người của Kiếm Tông. Lúc này Thế Tử nắm chặt lấy tay ta. Ta biết nàng sợ ta quá sơ suất mà thua Phá Quân. Nàng không hề hiểu sự tự tin đến từ thực lực bản thân ta. Phá Quân bị bế quan, vừa mãn hạn hình lập tức tới ngay. Toàn thân Phá Quân phát ra kiếm khí khác hẳn so với mấy năm trước. Ắt hẳn mấy năm này sư phụ đã dục y chuyên tâm luyện kiếm, xem ra y đã tiến bộ rất nhiều. Vừa tới Phá Quân đã nhìn chằm chằm vào thê tử ta. Làm thê tử ta e sợ. Nhưng nếu có mặt ta tuyệt đối không ai có thể gây bất lợi cho thê tử. Ta đương nhiên biết tại sao Phá Quân lại giận thê tử ta, bởi thời niên thiếu y si mê nàng ấy vô cùng, cầu tình không được y cưỡng bức, may mà ta gặp được làm hỏng chuyện xấu của y. Sau đó ta cùng thê tử kết thành phu phụ, Phá Quân bụng dạ hẹp hòi hận thê tử ta thấu xương. Trận chiến này Phá Quân sử dụng Trường Sinh kiếm mà sư phụ đặc biệt chuẩn bị cho. Còn ta thì tùy ý chọn một trong hơn 1000 kiếm xung quanh. Mỗi thanh kiếm ở đây đều từng là kiếm của mỗi đệ tử Kiếm Tông. Thật ra với khả năng của ta và Phá Quân chẳng cần nhờ đến ưu thế của kiếm. Sư phụ là bậc am hiểu, lẽ nào không biết điều đó, xem ra sư phụ không tự tin vào Phá Quân. Quyết chiến bắt đầu. Ta tuyệt đối không cho Phá Quân được hưởng địa lợi. Chiêu này ta sáng tạo ra khi ở ngoài giang hồ, Phá Quân chưa từng thấy qua, chiêu này đủ lợi hại để chứng minh ta trong giang hồ là danh bất hư truyền. Chiêu này xuất ra lập tức trúng ngay mặt Phá Quân. Nhưng Phá Quân chưa vì vậy mà hoang mang, cầm kiếm chém xuống. Trình lực kiếm này phát ra vô cùng lợi hại, nó bức hết thảy kiếm xung quanh rút ra. Tổng cộng có 1006 thanh kiếm ồ ạt phóng về phía ta, chiêu này chính là chiêu sư phụ không bao giờ truyền cho đệ tử ngoài Kiếm Tông. Thế tới quá mạnh, ta biết không nên đỡ mà thu kiếm về thủ chặt. Ta tức thời đẩy kiếm giạt ra hết. Trong nháy mắt kiếm cắm trên 12 cây cột. Cây cột xuất hiện vết nứt tựa như muốn gãy. Các cao thủ nhìn thấy vội lao tới, dùng sức đỡ 12 cây cột. Họ đều là bậc hảo kiếm, đương nhiên muốn biết kết quả của hai tuyệt thế kiếm thủ. Chiêu thế của Phá Quân vừa cạo ta ngược lại phần thủ thành công. Kiến thức thời vượt khỏi tay hắn. Tiếp đó kiếm trong tay đâm thẳng vào Phá Quân. Ta phải trả thù cho sư huynh Thần Phong. Kiếm ngày hàm chứa nội lực tối cao của ta đâm thẳng vào Phá Quân, cả người hắn lún sâu vào thân cột. Thắng lợi đã ở ngay trước mặt, ta còn nghe thấy lời khen của sư thúc công. Tiếng khen này làm ta phát kiếm nặng hơn. Chính lúc này sư phụ đột nhiên ném một chiếc vòng ngọc ra. Vòng ngọc nhanh như chớp bước gần mũi kiếm, chỉ cần kiếm của ta đến nửa phân nữa thì vòng ngọc bị vỡ tức thì, nhưng ta tuyệt đối không thể. Ta từ khi sinh ra đã mồ côi, dưỡng phụ khi nhặt ta về phát hiện trên người ta chiếc vòng ngọc này. Năm 10 tuổi ta lấy vòng ngọc này ra làm lễ vật bái sư. Giờ đây vòng ngọc bước tới gần ta không thể phá hủy nó. Hồi Thiên Băng Quyết. Hội Thiên Băng Quyết vốn dùng để tạm thời đóng băng người bị thương đời có cách chữa trị. Tức thì 12 cao thủ bị băng bọc lấy, 12 cây cột cũng đóng băng đứng yên không ngã nữa. Đồng thời lúc này Băng Tuyết Phong lấy kiếm trong tay ta chỉ còn cách bỏ kiếm. Thắng thua chưa phân nhưng Hội Thiên Băng Quyết cũng đã làm băng bọc lấy cả sư phụ. Ta nhìn kiếm và vòng ngọc trên không trung, nhìn tàn cuộc bị phong trong băng đá, không ngờ cảnh tượng lại thê lương thế này. Tiểu tử, tại sao ngươi làm vậy?
chỉ cần ngươi đâm vạn kiếm quy tông sẽ thuộc về ngươi. Kiếm Tuệ, người dám dùng băng đá ngăn người ta giành phần thắng, Phá Quân có thắng cũng chẳng hay ho gì. Ta biết sư Túc Công nói như vậy là vì chỉ sớm muốn thoát được vòng lao lý. Nhưng mà Phá Quân nghe xong thì mặt xanh mét. Sư Túc Công kiếm này con đâm tiếp thì quá dễ, Phá Quân ắt sẽ phá được, con muốn nghĩ cách biến chiêu. Kiếm đó hung mãnh vô cùng, chỉ cần lấm tiếp nữa thì thắng là cái chắc, ngươi rõ ràng là xảo biện. Cuộc chiến này kết thúc trong hoàn cảnh vô cùng hỗn độn. Nói thật ta cũng không biết quyết định ra sao, không lẽ phá hủy vòng ngọc đoạn tuyệt với sư phụ. Huynh có được ngày hôm nay cũng là nhờ sư phụ, huynh làm vậy cũng đúng. Vô Danh, chỉ cần ta và ngươi sống sót, dù đợi 10 năm, 20 năm ta cũng tìm người đã quyết phân cao thấp. Không ngờ lòng nhân từ ấy đổi lại là cái chết của ai thế và vô số người. Vô Danh nghĩ tới mà chạnh lòng rơi nước mắt. Sau trận chiến đó đầu tóc của Phá Quân dường như rụng hết. Tóc mọc lại gần như là màu trắng, đủ thấy chiêu ấy của Vô Danh khiến Phá Quân lo sợ đến giường nào. Này hai đứa thối tha, chúng bay mau ra tay đi, đừng đợi nữa. Kiếm Hoàng không chịu được thêm nữa, vận công phá băng. Băng đá xung quanh vỡ nát. Các cao thủ được giải năng nhưng vẫn cứng đơ. Còn các cây cột lại lung lay muốn ngã. Hai người quay lại chỗ cũ tiếp tục trận chiến sinh tử. Kiếm bị phong trong băng giờ lại nằm trong tay Vô Danh. Đột nhiên Vô Danh thổ kình làm kiếm nát vụn. Chỉ có cách làm thế mới giữ được vòng ngọc kỷ niệm. Nếu là 20 năm trước Vô Danh tuyệt đối không có công lực như vậy. Nhưng trước mặt bây giờ cũng không phải là Phá Quân kém cỏi của 20 năm trước. Để chiến thắng Vô Danh, hắn ta tìm được hai thanh tuyệt thế hung khí này. Để giết Vô Danh, hắn ngày đêm khổ luyện sát phá lang. Đao kiếm xuất ra hung quang thứ tán làm hết thảy kiếm bị vỡ nát. Cường lực của hai người phát ra làm chấn thiên động địa. Các cột xung quanh gãy đổ, băng động sắp sửa sụp đổ, họ làm thế nào chiến đấu được nữa. Thủ mới hận cũ, Vô Danh Phá Quân, hai đại cao thủ chắc chắn sẽ làm nên một trận chiến kinh thiên động địa. To be continued.